dùng kem che khuyết điểm của The Same tán đều bằng Puff Cushion cho lớp nền mỏng mịn nhưng vẫn có độ che phủ cao. Dùng chì lông mày màu xám nâu và chuốt lại bằng đầu spoolie để có hàng lông mày không quá đậm nhé. Sử dụng che khuyết để set lại hàng lông mày sắc nét, nhớ gập đôi puff cushion lại để tán thay cho cọ che khuyết nha. Ta mix son và kem che khuyết cùng với chì kẻ lông mày, thêm son nữa, vậy là chúng mình đã có 3 màu mắt rồi. Tiếp tục dùng chì kẻ mày, chúng ta đã ăn gian được phần tạo khối rồi đấy. Quay lại sử dụng phần kem mix giữa che khuyết điểm và son làm má hồng dạng kem nhé. Thêm một chút son nữa thôi là xinh lung linh rồi.